Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 136, ngay khi lấy mạng huyện Đông, Vương Lâm lập tức nhảy lên la bàn để đi tới mỏ khoáng Kim Viêm. Không lâu sau, chỉ thấy lão tổ huyện gia cùng Liệu My, hai người đã ở cùng một gian phòng. Đang lúc trò chuyện, bất chợt thứ màu xám đen ở eo Liệu My dao động. Thấy nó, lão tổ huyện gia nói: "Trước đây ta đã nói với ngươi, vật này quá độc ác, chớ có động vào. Lập tức diệt nó đi. Ngươi làm việc như vậy, một khi hỏng mất đạo tâm, làm sao có thể vượt qua cảnh giới âm dương hư thực. Sư tôn, Liệu My trong lòng có tính toán, không nên nói nữa, được không? Ngươi tại sao lại phải khổ như vậy?" Nói rồi, cả hai im lặng một hồi. Tiếp theo, lão tổ huyện gia cũng quyết định thi triển Hoàn Huyết Đại Pháp. Trước một ao chứa đầy huyết sắc, lão tổ huyện gia không ngần ngại trích huyết và nhỏ xuống hồ. Sau đó, lão quát lớn: "Dung!" Lập tức, huyết sắc trong hồ xoay tròn, hòa quyện thành một thể thống nhất để chuẩn bị cho Hoán Huyết Đại Pháp. Liệu My chính bước chân trần vào hồ nước, dần dần để huyết dịch bao phủ đến tận đỉnh đầu. Dưới sự điều khiển của lão tổ, huyết dịch sôi trào rồi dựng đứng thành một cột huyết sắc khổng lồ trước khi sụp đổ thành hàng ngàn huyết phù lơ lửng. Khi trán Liệu My nứt ra, từng cơn đau cũng ập tới, bắt đầu quá trình thay đổi huyết mạch một cách triệt để, tu vi tăng vọt. Chỉ trong nửa nén hương, tu vi của Liệu My điên cuồng bùng nổ, phá vỡ mọi rào cản từ vấn đỉnh sơ kỳ, trung kỳ lên thẳng đại viên mãn. Cuối cùng, chỉ thấy lão tổ huyện gia vui sướng nói: "Vạn huyện Thiên Ma Đạo đã thất truyền của huyện gia suốt vạn năm, nay lại tái hiện trước thiên hạ. Đi, đến Nhiệm Vân Tinh, lấy mạng tất cả bọn chúng để lập uy đi." Nghe vậy, Liệu My gật đầu, cô ta lập tức lên đường hướng về Nhiệm Vân Tinh. Cùng lúc này, Phương Lâm đang đạp tinh la bàn lao vào tinh không. Vừa đi hắn vừa tự nhủ, nếu gặp lại nhau, Liệu My biết điều thì thôi, còn không, hắn sẵn sàng lấy mạng nàng bất chấp sự hiện diện của lão tổ huyện gia. Suy nghĩ một hồi, Phương Lâm đặt Liệu My sang một bên. Hiện tại, mục tiêu tối thượng của hắn là đi tới Vân Hà Tinh để tìm mỏ khoáng Kim Viêm. Không lâu sau, Phương Lâm đã đặt chân đến Vân Hà Tinh. Hành tinh này bao phủ bởi sương mù xám xịt, tử khí nồng nặc. Đang lúc tìm kiếm mỏ khoáng, Vương Lâm kinh hãi nhận ra sự hiện diện của Vọng Nguyệt, một sinh vật ký sinh khổng lồ dài nghìn trượng. Theo Vương Lâm được biết, Vọng Nguyệt vốn chỉ sống trong cơ thể bộ tộc cổ thần. Nhìn nó, vận dụng ký ức của cổ thần Đồ Ti để đánh giá, Vương Lâm thấy con thú này mạnh ngang ngửa tu sĩ cảnh giới Quy Niết. Sự xuất hiện của nó tại đây khiến Vương Lâm phải đặt ra một nghi vấn lớn về sự tồn tại của cổ thần. Cùng lúc đó, ở tại Nhiệm Vân Tinh, từ trong hư không, một tên tu sĩ bất ngờ bước ra, khiến trời long đất lở, dị tượng bạo phát. Cảm giác không ổn, ngay lập tức, ba vị lão tổ của ba gia tộc lớn đồng thời tập hợp lại, thế nhưng vẫn không dám đi ra bên ngoài. Còn tên tu sĩ trên trời cao chỉ nói vài lời cảnh cáo, nháy mắt sau, hắn ta đã vung tay, một cái đại trận lập tức mở ra, bao phủ Nhiệm Vân Tinh. Bây giờ, tu sĩ bên trong Nhiệm Vân Tinh có muốn ra ngoài cũng không được, đại trận kia đã trở thành một cái lao tù vây nhốt bọn họ ở bên trong. Cứ thế, cảnh tượng mau chóng qua đi, trở lại với Vương Lâm, sau khi Vọng Nguyệt đi xa, anh ấy không dám lơ là. Vương Lâm biết, thực lực bản thân chưa đủ để đối đầu với sinh vật này, nên lặn sâu xuống lòng đất để tìm kiếm mỏ khoáng Kim Viêm. Vừa đi, Vương Lâm vừa thận trọng né tránh các khu vực có dấu hiệu của Vọng Nguyệt. Thế nhưng càng đi, Vương Lâm lại nhận ra những khe nứt và xúc tu trên mặt đất, thực chất có thể là một phần hệ thống sinh học của Vọng Nguyệt. Khi lặn sâu vào lòng đất Vân Hà Tinh, Vương Lâm bắt đầu nhận ra những dấu hiệu bất thường, bùn đất tiết ra chất nhầy quỷ dị. Khi chạm đến mỏ khoáng Kim Viêm, thay vì vui mừng, hắn lại cảm thấy một luồng hơi lạnh chạy dọc sống lưng. Vương Lâm quan sát kỹ mỏ khoáng và nhận ra đây không phải mỏ quặng tự nhiên mà là một bộ khung xương khổng lồ. Kết hợp với việc thấy các xúc tu trên mặt đất, chúng co rút đồng bộ khi tinh cầu rung chuyển, Vương Lâm kinh hãi lẩm bẩm nói: "Không ngờ Vân Hà Tinh lại chính là một con Vọng Nguyệt đang ngủ say, mỏ Kim Viêm chính là xương cốt của nó, nếu liều lĩnh đào bới, nó sẽ thức tỉnh và nghiền nát mình ngay lập tức." Suy nghĩ một hồi, dù thêm khát thuộc tính kim để hoàn thiện Thiên Nghịch Châu, tuy nhiên Vương Lâm vẫn phải nghĩ một kế hoạch chu toàn. Sau khi đã nghĩ ra kế sách chu toàn, Vương Lâm lập tức điều khiển tinh la bàn rời khỏi Vân Hà Tinh. Trong khi Vương Lâm đang trên đường trở về, ba vị lão tổ Nhiễm, Tôn, Triệu đang đứng ngồi không yên. Bất chợt, cả ba người đồng thời nhìn về phương xa rồi lẩm bẩm: "Ta tin Hứa Mộc sẽ sớm trở về. Nếu hắn không trở lại, ba chúng ta sau khi bị người huyện gia bắt cũng phải đem người này kéo xuống nước. Cho dù hắn có trở về thì lại thế nào? Lão tổ huyện gia kia tu vi đạt tới bước thứ 2, ai có thể ngăn cản, hắn có thể trở lại cũng vô dụng." Đúng lúc này, lão tổ Nhiễm gia bỗng nhiên biến sắc, trầm giọng nói: "Đến rồi." Thanh âm vừa dứt, trên không trung xuất hiện từng hồi dao động khuếch tán, một cỗ áp lực vô cùng từ trên bầu trời phủ xuống. Sau đó, Liệu My bên ngoài Nhiệm Vân Tinh, vẻ mặt lạnh lùng bước xuyên qua tỏa tinh đại trận, thân thức đảo qua ba người lão tổ Nhiễm gia. Thấy cô ta, lão tổ Nhiễm gia vội vàng truyền âm nói: "Tôn huynh, Triệu huynh, ba người chúng ta đấu hơn nửa đời người, hôm nay chúng ta quyết tử đi." Nói rồi, tử khí trên người lão tổ Nhiễm gia bốc lên ngùn ngụt, kinh khí không ngừng bạo phát tản ra xung quanh. Thấy vậy, Tiêu Giao tán nhân cười nói: "Nhiệm huynh thật khí phách, người thiêu đốt linh hồn, Triệu mỗ liền theo ngươi."
Cùng lúc đó, ánh mắt Tôn Tích lộ ra vẻ kiên quyết, cũng cười nói, bỏ được một thân tu vi dám lên thiên đình khiển trách tiên quân, làm sao thiếu được Tôn mỗ. Dứt lời, chiến ý ngập trời từ trên ba người giống như ba ngọn lửa nổi lên trên Nhiệm Vân Tinh, khiến nơi đây như rực cháy. Liệu Mi trong không trung nhìn ba người phía dưới lạnh lùng nói, thiêu đốt nguyên thần sao? Dứt lời, ánh mắt cô ta đột nhiên nhìn về ba người phía dưới, sau đó lóe lên, tự như muốn mê hoặc. Lập tức, Tiêu Dao tán nhân ngơ ngác, nhìn Liệu Mi ở phía xa, ngọn lửa trong mắt nhạt dần, thay vào đó là một tia si mê. Ngay cả Tôn Tích, hắn cũng không tránh được bị mê hoặc. Lúc này, chỉ còn lão tổ Nhiệm gia tu vi đạt tới vấn đỉnh trung kỳ vẫn còn trụ được. Bất giác, lão lẩm bẩm nói, cái gì là tin huyễn vô tình đạo? Dứt lời, lão tổ Nhiệm gia mặt biến sắc, lập tức thiêu đốt linh hồn khiến tu vi tăng vọt. Thế nhưng thế vậy, đột nhiên Huyễn Mi lại lạnh lùng hỏi, ba người các ngươi không phải đối thủ của ta, cùng ta trở lại huyện gia, có lẽ còn có một đường sống. Thanh âm này vừa dứt, lão tổ Nhiệm gia khẽ giật mình. Tuy vậy, mặc kệ nguy hiểm, lão vẫn thiêu đốt toàn bộ nguyên thần. Thế nhưng ở phía bên kia, hai người Tôn Tích và Tiêu Dao tán nhân cũng vận toàn lực, hai người thiêu đốt nguyên thần tấn công lão tổ Nhiệm gia. Bởi vậy, cuộc chiến giữa ba người là vô cùng kinh điển. Thậm chí, Tôn Tích và Tiêu Dao tán nhân cuối cùng còn tự bạo khiến Nhiệm Vân Tinh nứt toát. Nhất thời, nó liền khiến khắp nơi đổ nát, làng mạc nhà cửa bỗng chốc tan biến. Còn phía bên kia, hai người Tôn Tích liền đánh công kích về phía lão tổ Nhiệm gia. Đến đây, trong cơn tuyệt vọng, lão tổ Nhiệm gia gầm lên quát, con đàn bà này thật độc ác, cuộc chiến của chúng ta vì sao lại lan tới người thường, lan đến Nhiệm Vân Tinh này? Ta đã ra tay đâu? Ba người các ngươi đánh nhau có quan hệ gì với ta? Ta Nhiễm Học Phong lấy tu vi lúc này nguyền rủa, người sẽ trước không trốn dung thân. Hơn nữa, người lấy mạng huyện Đông cũng không phải ba chúng ta, còn có một người tên là Hứa Mộc. Nói xong, tay phải hắn nâng lên, vỗ mạnh trên trán, chỉ nghe răng rắc một tiếng, nguyên thần thiêu đốt lập tức sụp đổ lan đến thân thể. Trước khi biến mất, lão cao giọng nói, sống ở Nhiệm Vân, chết ở Nhiệm Vân, ta Nhiễm Học Phong, trước khi bỏ mạng, chỉ có thể dùng khả năng lớn nhất bảo vệ Nhiệm Vân Tinh, còn có Hứa Mộc, tên tiểu nhân ngươi, lão phu nguyền rủa ngươi và huyện Mi này cùng bị hủy diệt. Nói rồi, lão tiền tự bạo rồi thân thể cơ thế từ từ biến mất vào hư không. Thế vậy, Lượng Mi lẩm bẩm, Nhiễm gia, Triệu gia, Tôn gia đều phải diệt tộc, đây là sư tôn yêu cầu, còn có Hứa Mộc kia, người này lại có chút xa lạ. Thanh âm cô ta vừa dứt, Lượng Mi chợt phát hiện ra các lão tổ đều âm thầm luyện phân thân để phát xác. Ngay lập tức, nàng truy đuổi đến cực Nam hành tinh để tiêu diệt phân thân kết đan của Tôn Tích. Cùng lúc đó, Vương Lâm đã trở về Nhiệm Vân Tinh, vừa thấy tấm màn nhốt toàn bộ người trong Nhiệm Vân Tinh, hắn lẩm bẩm, lúc ta rời đi không có cấm chế này. Dứt lời, Vương Lâm liền phá tan phong ấn đi thẳng vào Nhiệm Vân Tinh. Cùng lúc này, Lượng Mi đã đuổi tới nơi Tôn Tích giấu phân thân, không nói nhiều lời, Lượng Mi ném ra một cái lông chim tức thẳng về phía Tôn Tích. Thế vậy, Tôn Tích sợ hãi nói, Hứa đạo hữu, cứu ta. Thanh âm của hắn vừa dứt, cũng là lúc lông vũ đến trước mặt. Bất chợt, chỉ thấy trước mắt Tôn Tích xuất hiện một bóng người phá tan công kích của Lượng Mi, đó chính là Vương Lâm. Đến đây, Vương Lâm liếc mắt nhìn Lượng Mi một cái, bình thản nói, người ngươi cũng đã lấy mạng, đây chỉ là phân thân mà thôi, có thể rời đi rồi. Nghe vậy, Lượng Mi không đáp, cô ta chỉ lặng lặng đứng nhìn Vương Lâm. Còn Vương Lâm nhìn cô ta, anh ấy bất chợt lẩm bẩm, Lượng Mi này tu vi sao có thể đạt tới trình độ như thế, nhất định là liên quan tới lão tổ huyện gia. Suy nghĩ Vương Lâm vừa dứt, Lượng Mi nhìn chằm chằm anh ấy hạ giọng nói, lúc trước chúng ta có từng gặp qua chưa? Nghe vậy, Vương Lâm bình thản mở miệng đáp, không có, thừa dịp ta còn chưa thay đổi chủ ý, lập tức rời khỏi đây đi. Không nghĩ tới tu vi của ngươi không ngờ đạt tới trình độ như vậy, ta cũng nhìn không thấu. Vương Lâm, ngươi nghĩ rằng ta không nhận ra ngươi sao? Không cần thử, ta chính là Vương Lâm, ngươi nếu tiếp tục như khi ở Chu Tức Tinh, đừng trách Vương ngươi. Trừ ngươi ra, không ai sẽ có được ánh mắt lạnh lùng này, ngươi biến đổi bộ dáng như vậy, là sợ ta nhận ra hay sao? Phương Mộ nói một lần sau cùng, phắn. Tu vi ngươi nhất định không thể vượt qua ta, sợ là trên người có bảo vật hoặc thần thông che giấu tu vi, hôm nay ngươi không cần phải đi rồi. Nghe vậy, Vương Lâm không thèm đáp, anh ấy chủ động tấn công bằng tịch diệt chỉ. Luồng chỉ phong đen kịt mang theo lôi uy và những đạo sóng gợn vặn vẹo, không gian lao thẳng về phía Lượng Mi. Lượng Mi vẫn giữ vẻ mặt ôn hòa, tay ngập bấm quyết tạo ra cuồng sáng hộ thân, tiếng nổ ầm ầm vang dội khi hai luồng sức mạnh va chạm. Cuồng sáng của Lượng Mi dù chống đỡ được tịch diệt chỉ, nhưng đã xuất hiện vô số vết nứt dưới sức tàn phá của điện quang. Đỡ được một đòn, Lượng Mi khẽ lắc đầu mỉa mai nói, ta quả nhiên không có đoán sai, tu vi của ngươi chỉ là vấn đỉnh sơ kỳ. Mạnh mẽ đề cao tu vi, tệ hại nhiều lắm, sư tôn của ngươi làm như thế, chỉ sợ có mục đích khác. Thì sao? Hôm nay ngươi chạy không thoát được đâu, trận chiến này chấm dứt ân oán của hai chúng ta trên Chu Tước Tinh, để cho ta làm cho ngươi đi đoàn tụ với Lý Mộ Uyển. Lời nói này lập tức chạm vào tử huyệt của Vương Lâm, khiến hắn nổi giận quát lớn, tìm chết. Dứt lời, Vương Lâm không chút do dự, vỗ túi trữ vật, phóng ra Thất Tinh kiếm trận, 7 đạo cầu vồng gào thét lao thẳng về phía Lượng Mi. Đối mặt với sát chiêu, Lượng Mi vẫn tỏ ra ung dung, ngón tay điểm nhẹ lên mi tâm.
Một luồng sáng đỏ bừng lên, nhanh chóng ngưng tụ thành hình hài một nữ tử cao ngạo với dung mạo tuyệt luân và đôi mắt phượng đầy sát khí. Thấy thân ảnh này, Vương Lâm sững sờ thốt lên, cái gì? Hồng Điệp? Đến đây thì hết tập 136, liệu rằng tiếp theo tập 137 tinh nghịch sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.